Vào cuối năm ngoái, một người mẹ đơn thân người Pháp có tên là Alex và cậu con trai đã dọn đến một ngôi nhà mới. Được biết, ngôi nhà này được cải tạo từ một ngôi nhà thờ cũ, mà trước đó nhà thờ lại được xây cất trên một nghĩa trang cũ. Đó chính là mấu chốt cho những sự kiện đáng lo ngại về sau. Khoảng thời gian sống yên bình trong ngôi nhà này quá ngắn. Có đêm, khi con trai đã yên giấc, Alex bắt đầu nghe thấy những âm thanh trùng rợn của ai đó đang đi lại trong nhà. Nhưng khi đi kiểm tra, cô lại không thấy gì. Sự kiện lạ xảy ra gần đây nhất là vào một đêm khuya, khi Alex đang nằm trên giường, cô ấy lại nghe thấy những âm thanh không thể giải thích phát ra dưới lầu. Không lưỡng lự, cô đi xuống kiểm tra. Khi đó Alex đã nghe thấy giọng nói của một đứa bé đang gọi mẹ. Dĩ nhiên đó không phải là con trai cô, vì thằng bé vẫn đang yên giấc trong phòng của nó. Một lần nữa cô lại nghe thấy tiếng gọi mẹ ơi phát ra dưới lầu. Nhưng khi Alex đi xuống kiểm tra, cô đã sốc khi nhận ra cái đàn piano trong phòng khách đang tự chơi. Đồng thời tivi khi đó cũng đã được bật lên. Không thể giải thích những gì đang diễn ra, thì một lần nữa Alex thất kinh hồn vía khi những quyển sách trên kệ lần lượt rơi xuống sàn như thế. Và cả cái ghế này đã tự nó lắc lư, như thể đang có ai đó hoặc một thứ gì đó đang ngồi trên ghế theo dõi cô ấy vậy. Alex nói suốt đêm hôm đó cô không thể ngủ được, và liên tiếp những ngày sau đó cô ấy phải đối mặt với những điều rùng rợn hơn. Đêm hôm đó, sau khi dắt chó đi dạo trở về nhà, Alex vô tình nhìn thấy một thứ khiến cô lạnh buốt xương sống. Cô cho biết lúc bấy giờ trong nhà hoàn toàn không có người, vì con trai cô đang ở nhà của ba nó. Nhưng thật đáng sợ khi trong phòng con trai lại xuất hiện lâu lâu một bóng đèn như thế. Nhưng khi cô ấy vào tận phòng con trai kiểm tra, lại không phát hiện ra điều gì bất thường nữa, như thể bóng đen kia đã biến mất khi lướt qua khung cửa sổ như vậy. Một đêm khác, khi Alex và con trai đang ở trong nhà, thì điều quái quỷ này lại xảy ra.
Viens bébé chat. Một con gấu bông trong phòng ngủ con trai Alex dường như chân của nó đang ngọ ngoậy một cách đáng sợ. Nhưng đó chưa phải là điều đáng sợ nhất mà Alex đã trải qua. Một đêm khác, khi một lần nữa cô ấy ở nhà một mình, những điều huyền bí xảy ra khiếp đảm hơn. Il est juste fan de cordon bleu, ce mec. Et ça lui sert énormément. Putain. L'un ou deux là. Il est pas à moi. Allez, je suis mon premier entraîneur des. Et s'il y a un conseil que je peux te donner, c'est celui-là. Possible. Mais oui, et je sais que l'imposteur est. Putain. Non, non, mais c'est pas possible. Je ressens un imposteur. Với tất cả những gì xảy ra với Alex đã khiến cô vô cùng lo lắng và sợ hãi. Cô khẳng định bên trong ngôi nhà này đang có một thứ đèn tối đeo bám. Và rất có thể khu nghĩa trang cũ năm xưa là nguyên nhân chính của những sự kiện huyền bí đầy ghê rợn này. Một cảnh quay đáng sợ hiện đang được lan truyền rất nhanh trên nền tảng Reddit bởi nó có liên quan đến siêu nhiên huyền bí. Người chia sẻ cảnh quay cho biết vào cuối năm 2020, người chị gái Anh có đến một bệnh viện ở Panama để thăm người quen. Và khi đó chị ta đang ở trong hành lang, bên trong khu chăm sóc đặc biệt, một nơi mà người thân của bệnh nhân chỉ được ở lại duy nhất một người. Nhưng không biết do chị ta tưởng tượng hay thật sự đã có ai đó theo dõi chị ấy, bởi chị ta luôn có cảm giác đó, mặc dù bên trong hành lang khi ấy chỉ có chị ta mà thôi. Không lâu sau đó, người chị đã trợn hết cả người vì mắt cô đã nhìn thấy đang có thứ gì đó ở cuối hành lang. Một thứ gì đó có màu xám giống như phần trán của một cái đầu của ai đó đang lấp ló ở cuối hành lang, nhìn trộm về phía cô gái đang ngồi. Không lưỡng lự, cô ấy đi vào đó kiểm tra. Khi càng đến gần, cô gái dễ dàng nhận thấy không hề có ai. Nhưng bên trong cảnh quay lại xuất hiện một giọng nói yếu ớt không rõ là của ai, nghe rất gần cô khi đó. Đúng hơn đó là tiếng rên rỉ giống như của một đứa bé. Kỳ lạ hơn nữa, khi chị ta thử quay bằng camera trước, điều kỳ lạ không thể giải thích này xảy ra.
Một phần tóc của cô khi đó không hiểu vì sao nó cứ phập phồng một cách khó hiểu như vậy. Với những người xem thì đó có thể là do một cơn gió nhẹ thổi qua, nhưng người chị gái khẳng định chắc nịch bên trong hành lang không hề có gió, và nhắc lại sự hiện ra kỳ bí ở phía xa xa này. Một lần nữa cái thứ có màu xám quái dị kia lại xuất hiện lấp ló ở phía xa xa cuối hành lang, giống như nó đang cố giữ một khoảng cách nhất định với người chị gái. Người chia sẻ cảnh quay nói anh đã xem đi xem lại rất nhiều lần những cảnh quay này và nhận ra nhiều điều đáng sợ bên trong. Nhưng còn người chị gái anh lại không nhận thấy được tất cả. Chỉ sau khi anh chỉ ra, người chị đã sốc và nhận ra mình đã bị theo dõi suốt đêm hôm đó bởi một thứ mà mắt thường khó có thể thấy được. Dapat kawan baru nah. Woi, lagi santai kawan. Pakai. Ela dunia kawan santai. Pakai. Kawan. Kawan. Well.